Okay, I'm so sorry. So today we are going to learn about spoken grammar, and I'm so sad because my laptop, I don't know why. So uh, it's want to take my money to buy a new laptop, I think. Okay, continue. Do you want to come back in the first time of that video clip here? Okay. Is used to talk about states, things that are fairly permanent, right? I live in Santander, right? For example, here, I live in Santander. I work in a university. My brother studies law. Actually, those are not entirely true. I live in Santander, that's true. I don't work in a university, I work from home. And actually, my brother doesn't study law, he doesn't study. What am I saying? He's older than me. He works in the finance field. So these are different states, right? We can say, I live in Santander. Let me tell you, my dad lives in Manchester. My brother lives in Chorlton. My sister lives in the north of England too. Me and my family, we live here in Spain. So let's have a look at the form here. So we will say, right, I, you, we, they, plus the verb. So I live, you live, right? Or in the negative, I don't live in England, right? I live here. So it's I, you, we, they plus don't plus the verb. Okay. For example, I want to talk, but you don't want to listen. Common scenario. Okay. So the first, we focus on the first using of that tense. Talk about what? Please tell me. The first way to use the present simple tense is for what? Mr. Rennie, can you give me a word? Keyword. I don't know. You don't know. Okay, you don't know. Yeah. Another. Vũ Đăng Khôi, can you give me a keyword? Keyword to use. Yeah, keyword. One keyword. Permanent. Yes, right. Permanent state. Present simple tense used for permanent states. So, Mr. Rennie, can you tell me about permanent state? What's the meaning of that? Here, permanent. Do you know permanent? Permanent is a long time. Yes, it's a long time. Seems forever, right? Seems forever. It's not really true, but yeah, seems forever. Like this, you live in America a long times, like 20 years or 40 years, and you can live there in your entire life, right? And you can see, you can say, I live in. And if you want, if you wish, you can stay somewhere a long time or in your entire life. You can say I live, or is where you was born, right? Your hometown, your house, and everything of you there. You can see, you can say I live in. And same state with work in or study in, right?
You can say I study English. Yeah, forever, right? I study English, but it's not really true. When you are an English student in English university, something like that, you can see I study English, or I study pharmacist, or I study pharmacist, right? And maybe you are an accountant, you are an accountant, you can say I study accounter, something like that, right? I'm not sure about accounter. When you want to talk about permanent state, you use present simple tense. Okay, so now let's focus on the form. Okay, here's its form in a present simple, but it's really hard to remember, so forgot all of it. Okay, so just focus on here, don't. When you want to say the negative form, okay, câu phủ định, you need to put helping verb. Okay, don't is helping verb when you want to say negative form. Okay, you say I don't, you don't, we don't, they don't, but forget it. I forgot it. Okay, don't is helping verb, động từ trợ giúp. Okay, helping verb is a come first before main verb, and just think and remember about this. That's it. Okay, it's really important when you want to use present simple tense for speaking or for writing too. See here, he, she, it, plus verb plus s. So important things is s. When you use with, you verb with third person. He, she, is a third person. Ngôi thứ ba, but số ít. Okay, he, she, it plus verb plus s. It's really important in present simple tense. That's it. Remember it. It's enough for you. And when you want to talk about negative form, you put doesn't before verb, before main verb, not don't. No, we don't put don't there. We put doesn't. And that's it. Okay, focus on that. Just here, she, he, it, plus verb plus s. She, he, it, plus doesn't, and plus verb. And see here. So now let's see his speaking here. Okay. I live in. Right. Okay, I live for in. example, But I live in here. Santana. Okay. I live in Santander. I work in a university. Okay, I work in a new university. Work is the main verb here, and it's an infinitive verb. Nguyên thể. Okay, infinitive verb. My brother studies But law. my brother not study. Y dài được chuyển thành y ngắn và thêm es khi mà chúng ta dùng với ngôi thứ ba số ít, my brother. Được không ạ? Và ở đây là hai cái điều quan trọng nhất trong cái form of present simple tense, và quên tất cả những cái khác. Không cần phải nhớ bất cứ cái gì ạ. Chúng ta chỉ nhớ 3 từ thôi. She, he, it cộng verb s. She, he, it cộng doesn't và verb. Chấm hết ạ. Ok? Mọi người remember như thế nhá. Rất là đơn giản ạ. Ok. Yes. Are you understand? Do you understand? Sorry, Yes, do you understand? Yes. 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 Okay, so yes, Mr. Tam, yes. Okay, who don't understand? Who don't understand? Raise hands for me. Bạn nào không hiểu ạ? Raise hands for me. Mr. Randy? Mr. Randy?
Anh thấy khó hiểu chỗ nào không ạ? Hay là như nào không ạ? Oh, Tại I vì think I mình got it. dạ you got it right. Tại vì là mình cứ nói thôi, mình cũng không biết là nó như thế nào cả, right? Okay. The first focus on third person, ngôi thứ ba số ít, okay? She, he, it is enough for you. Verb plus s, enough for you. And doesn't, not don't, it's enough for you. Okay, so now let's continue with the ways to use the present simple tense. You can see my brother studies law. Actually, those are not entirely true. I live in Santander. That's I true. live in Santander. I don't work in a university. I don't work. Okay. I work from home. I work. And actually, my brother doesn't. My brother doesn't study law. Doesn't study law. Study law. He studies. He doesn't study. He doesn't study. He doesn't study. What am I saying? What I'm saying. He's older than me. He's older than me. He's older than me. He works. He works in. He works. See here. He works. He works. And let me tell you the important things for you to pronounce S letter. Và bây giờ thì hãy tập trung vào cái việc là phát âm cái âm S, được không ạ? Cái âm S là sẽ được phát âm hai cách, một là S, hai là Z. Và cứ nhớ dùng câu hạch đó là P, K và T. Thì chúng ta sẽ đọc là S. Vũ Thanh sẽ đọc là S nha mọi người, còn lại tất cả đều đọc là Z hết ạ. Ví dụ works, được chưa? Ok, đó. Hoặc là pus, hoặc là ts. Còn tất cả mọi cái khác sẽ là z. Còn đối với các âm như là sh, đó, hoặc là s, hoặc là z, thì chúng ta sẽ thêm es vào và chúng ta đọc là is, chứ không phải là is mọi người nha. Cho nên thực tế mà nói ấy, là cái âm sờ nó không phải là một cái âm quá thông dụng, mà âm giờ với âm thông dụng hơn ạ. Tuy nhiên là nó ngay kể cả người bản xứ cũng hay đọc là sờ. Cái này thì có một cái câu chuyện bàn sau ạ, nhưng mà chúng ta đây là nguyên tắc ha, nguyên tắc phát âm ạ. Unvoiced thì đi với unvoiced và voice thì đi với voice. Mà unvoiced ở đây thì chỉ có mấy cái đó thôi, đó bật hơi ạ. Vậy thôi ạ. In the finance field. So these are different states, right? We can say I live in Santander. Well, let me tell you, my dad lives. Rồi ạ, bây giờ ông ấy nói là my dad, he, đúng không ạ? Ngôi thứ ba số ít, my dad lives, chứ không phải lives. Bởi vì âm v là âm có âm thanh, cho nên là chúng ta sẽ đọc là lives. Ok, được chưa? Mấy cái này thì nó rất là đơn giản nên mọi người còn quên nha. My brother, ngôi thứ ba số ít, lives in. Ok, mà nếu như ai đó mà không biết ngôi thứ ba thì chúng ta sẽ biết rằng tất cả những người, những vật, những cái ai á, mà không tham gia vào cuộc nói chuyện của you, cái ngôi you và I á, là đều là ngôi thứ ba hết ạ. Ngôi thứ ba có hai loại là ngôi thứ ba số ít, he, she, it, và ngôi thứ ba số nhiều, they. Thế thôi ạ. Số nhiều không quan tâm ạ. Sister lives in the north of England too. Okay, so let's see the teacher. Look at the teacher. Okay, look at the teacher and look at the clip of that teacher. He always he give us a lot of examples to practice. Okay, so don't just learning, practicing. Don't just learning, practicing. Okay, so we can practice this week me and my about family, grammar, spoken we grammar. live here. Okay, me and my family is là gì ạ? Ngôi thứ ba nhưng mà số nhiều. Cái ba này cái ngôi thứ nhất số nhiều, cô xin lỗi. First person we, me mà bao gồm cả tôi. Me and my family, we thì sẽ là live. Đó, thế thôi ạ.
Ông ấy in đã Spain. cho nên là mọi người về nhà mọi người sẽ có thể bật cái clip này lên và mọi người sẽ luyện tập. Let's have a look at the form here. Rồi ạ, So the we form will thì cô say, Hạnh đã nói rồi ạ. Mọi người chỉ I, cần you, chú ý vào we, cái này they, thôi ạ. Bỏ qua plus tất the cả những cái khác. verb. The verb is different, and this is what is the real challenge, right? Because you probably know this, but you forget it. So we use he, she, or it plus the verb. Đó, ông ấy luôn luôn nói rõ cái Notice chú ý là chúng ta sẽ thêm s vào ạ. clearly at the beginning of IELTS speaking, the typical questions like. Okay. So when you see, when you heard, when you hear the question like where do you live, what do you do, and what do you study, what do you work, you can use, you need to use present simple tense like this. Okay, permanent state. Yeah. Để trả lời cho những cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ dùng thì hiện tại thường, và nó là chính là cái tình trạng dài hạn đó, tình trạng mãi mãi đó, dài hạn đó. Where do you live? What Where do you do? live? What do you do? Study? What do you study? Right? These are typical questions. And of course, you can use the present simple. I live in Santander. I work from home. I'm a teacher. I teach people English. Yeah. Hôm nay ông ấy đã nói những rất là nhiều nghĩa từ, động từ ở đây. What do you study? Well, actually, I study, if I'm at university, I study geography or I study English, right? These are states, and we can use the present simple tense. We can use, right? That doesn't mean you must use, okay? Remember. Nó không phải là bạn bắt buộc phải sử dụng nhé. Bạn nên sử dụng. Remember we talked about creating meaning. Creating meaning. So when I use the present simple, I study English, it gives a sense of a permanent state. Okay, give a sense of permanent state. Okay, see, let's remember about permanent state. We're creating that meaning. What else can we use the present simple for? Okay, và what else can we use the present simple for? Are you looking for a career transition or a promotion? Upgrad's world-class learning platform makes it easy for all. Well, we use it for routines, right? Routine. For example, I go to work by bus. Okay, so you can see routines here. Tell me about routines meaning. Please give me the meaning of routines. Can you please turn on your microphone and talk about routines meaning? What about meanings of routines? Routine là cái something mình làm nó tức là nó xảy ra, tức là sao? Tức là thường đó, đại khái vậy. Yeah. Daily activities is about routine. Routine is daily activities. Every activities you need to do every day. Okay, brush your teeth when you wake up, wash your face when you wake up, something like that is a routine. Okay, and we use present simple tense for routine. And focus on she, he, it, because verb plus s and doesn't when you want to say in negative form. Okay, thank you. A lot of routine. And now we so when you hear the question like, do you take public transport? What do you do in the morning? What do you like to drink? You can use present simple tense for answer these questions like this about routines. Okay. So let's continue. Similarly, but a little bit different, we use the present simple for habits that we have, right? So okay, now or I drink. We can use present simple tense for habits. So a little bit different from routines and habits. Tell me, please, what different thing from routines and habits?
you know, please turn on your microphone and talk, please, confidently. Routine is something that you doing, you know, like something that, you know, so like it is like a schedule kind of thing that you do it so many times at certain time, you know, during the day, you know, at certain time slot, you keep doing the same thing. That's you know, something is a routine. But then habit is something that you like to do. You like to do. You do a lot. You do a lot, yeah. And you like to do, right? Yeah, the habit is something that you like to do, you love to do, right? But routine is more like it happen in the fixed time. Like you must like do, right? Coffee. But, yeah, maybe you don't like. You don't like. Yeah, maybe you don't like, but you must to do. Yeah, right? Just like you eat rice at dinner time, right? You eat rice, let's say, you know, or you have coffee in the morning. So this thing it is routine, right? Because of, you know, like every day in the morning you will drink coffee, right? So that's something routine. Or like a routine is like let's say the bus stop, right? Every 15 minutes the bus will start, you know, there's a bus coming, right? So you're waiting for the bus, and it's every 15 minutes it will come. So it's like a routine, right? So. Yeah, I think habits can pick up from routine when you want to, when you like it, when you like this routine and you like to do it, and you do it a lot of times. Like a routine when you wake up, you have breakfast, right? Routine. You have breakfast, routine. You drink tea, routine, right? But you don't want to drink tea. You want to drink coffee. And you drink coffee every day. You like to drink coffee than tea, and drink coffee become to habit, not routine. Yes, you need to drink something after have breakfast. It's a routine, but you can choose the habit for you, like coffee or tea. Okay, so yeah, you're right. Habits is a thói quen and maybe liên quan đến a little bit same hobbies, right? Đúng không ạ? Nhưng mà đôi khi ấy, cái hobbies là sở thích của chúng ta thì chúng ta lại không làm nó thường xuyên đâu ạ. Chúng ta không làm cho nó trở thành một habit. Và cái habits này á, đôi khi nó sẽ từ một cái routine mà nó làm quá thường xuyên liên tục, và đến lúc mà mình làm nó nhiều quá đến mức nó thành một cái thói quen. Đôi khi cái thói quen đó là mình cũng không có thích đâu. I don't like it. I smoke a lot. I don't like it. But I do it a lot. Đấy, nghiện đấy. Đó, nó là habits. Nói chung là nó sẽ khá là hơi bị different một chút, tí tẹo thôi. Và ông này ông nói là nó similar mà, đúng không ạ? Và cái này thì mình cũng nói bằng thì hiện tại hoặc là bằng thì hiện tại thường nha mọi người. Coffee, I think I drink too much coffee. Too much coffee. Present simple. Well, I go. Rồi ạ. Và ở đây thì để trả lời những cái câu hỏi liên quan đến habit. Your habits. Thì họ thường hỏi các câu sau: Do you cook? What do you do in the morning? What do you like to drink? Là họ cũng hỏi. Và tất cả những câu này thì đều giống như câu về routine hết ạ. Nhưng mà habit thì nó chỉ khác một tí tẹo ra thôi. Đó, họ vẫn trả lời những câu hỏi này nha mọi người. Khi mọi người nhìn thấy các câu hỏi này thì mọi người sẽ dùng thì hiện tại đơn nha mọi người. Rồi ạ, bây giờ chúng ta sẽ đến một cái điều nó hơi lạ chút ạ. And finally, the present simple is really good. Really good for stories. For stories. Stories. Telling a story. Maybe. Okay, chúng ta có hai cái loại yêu cầu. Tell me about a film you liked. Describe a book you read recently. Film that you've watched, or a book that you've read, any kind of a story. Any kind of story. For example, you may get questions like, tell me about a film that you liked, or describe a book you read recently. This could be in the present simple. We often use it, for example. So in this film, right, this girl travels across America, and in the end, she finds her family.
Focus on S here, okay? Verb plus S. For this girl. This girl is a she. Third person, okay? Finds. We can use the present simple. It makes the story feel very alive. Okay. To make the story feel very alive. Very alive. Okay, sống động. Làm cho nó trở nên sống động. Okay. So, Mr. Randy, can you talk about your argument with your wife? A last argument with your wife. Okay. And Mr. Randy want to make it feel very alive for us, and Mr. Randy should use the present simple tense, okay? I'm sorry, we don't argue. It's very powerful. No, I'm joking. Yeah, I'm joking. Yeah, something like that. But our human story is really a live story, an interesting story for everyone to hear. So that's why we need to use simple present simple tense for making it alive. Yeah, it's interesting, right? So it's a really nice way to create a vivid and kind of present feel. So now the teacher, he is talking about interesting thing from use present simple tense to tell us about story. So it's really also you guys, are you surprised about that ways to use present simple tense? Because I guess you always think about the story, you need to use past tense for talk about story, right? But right now, the teacher tell us about use present simple tense for telling about the story. So are you surprised? Are you surprised? Yes, I'm surprised. You surprised? Yes, always we talk about the story in the past, not in the simple tense. Yes, but if you want to make it alive, okay, you need to you can use present simple tense. Yes. Yeah, maybe you have some hot story like scandal in your work, in your office, and you want to make it alive, make it powerful, or make it interesting, and you can use present simple tense like that. Okay, it's nice, right? Interesting. Yes. Everyone? Yeah, everyone, have you with me? Are you with me? Or can you understand me? Or can you understand all things here? Mọi người có hiểu toàn bộ cái use của present simple tense ở đây không ạ? Và mọi người có cảm thấy thú vị không ạ? Hôm nay mọi người cảm thấy thú vị không ạ? À rồi ạ, mọi người trước có Hạnh hỏi một chút về cái chuyện rằng là người bản xứ người ta dạy ngữ pháp như thế nào ạ? Chúng ta sẽ bàn chuyện này trước. Chúng ta sẽ hôm nay là chúng ta học trực tiếp từ một giáo viên bản xứ dạy về ngữ pháp. Mọi người thấy sao ạ? Thầy dạy rất là dễ hiểu cô. Dễ hiểu đúng không ạ? Và đưa ra nhiều các cái ví dụ. Đưa ra rất nhiều ví dụ và nó là real life. Nó rất là real, nó rất là thực ạ. Nó không phải là textbook, đúng không ạ? Nó không hề giống như kiểu dựng lên. Nghe rất là tự nhiên ạ. Còn các bạn khác ạ, bạn Khôi thấy học ngữ pháp này sao? Dễ hiểu hơn ạ. Hả? Dễ hiểu hơn ạ. Dễ hiểu hơn. Và em lại còn học trực tiếp bằng tiếng Anh nữa. Đúng. Có anh nghĩ là học ngữ pháp trực tiếp bằng tiếng Anh không? Mọi người phản hồi giúp cô. Mọi người bật mic lên, mọi người nói chuyện đi ạ. Mọi người cứ nói chuyện, nói thoải mái luôn. Anh Randy đã bao giờ quan tâm đến nghiên cứu về ngữ pháp tiếng Anh chưa? No. No. Just use.
Don't know Just everything use it. about grammar? No. No. Don't need to learn, right? You don't need to learn about grammar, right? Because of you listen to other, you know, when people say this thing, then I think you naturally pick them up. Yeah, pick them up. Yes. And you know, throughout our course, throughout my course from teaching method from Cambridge University, so they talk about my way to learn English is naturally pick up something from real life, but we need to focus on form. When you are developing our level in English, that's right, we need to know a little bit, not much, but a little bit about grammar. And I think this video clip is really powerful for us to know and use correct grammar for us to speaking, to you know, practice speaking, right? Yeah, that's right. Khi mà cô Hạnh học cái khóa mà về cái teaching method ấy, về phương pháp giảng dạy ấy, thì cô Hạnh mới phát hiện ra rằng là cái chuyện mà cô Hạnh học một cách giống như anh Randy vừa nói, đó là pick up from real life đó, thì với những người như chúng ta, với những người như anh Randy thì rất là bình thường ạ. Tại vì là anh Randy sống ở cái nơi mà người ta nói và người ta sẽ sửa lỗi cho mình ngay lập tức, và mình cũng tự sửa lỗi cho mình ngay khi mà mình nghe thấy. Nhưng mà với chúng ta là những người nói tiếng Anh là tiếng thứ hai thì chúng ta phải biết những cái điều đó, vì không có ai sửa cho chúng ta ở đây và không có môi trường để mà chúng ta tự sửa lỗi của mình, cho nên chúng ta phải hiểu được cái lỗi của mình ở đâu và chúng ta sẽ tự sửa được. Nhưng cái này nó rất là đơn giản, đúng không mọi người ạ? Grammar, được chưa? Ok. Dạ. Và mọi người, khi mà mọi người học ngữ pháp từ người bản xứ, mọi người sẽ thấy đơn giản vô cùng luôn. Giống như ngày hôm nay mình học từ cái clip này, và trước khi mà nói về form, đúng không ạ, thì ông thầy ông đưa ra rất là nhiều các cái ví dụ về my brother, my dad đấy, và ông ấy thêm s lung tung beng hết cả lên vào những cái câu đó nhưng mà bình thường mọi người sẽ không có để ý. Nhưng mà khi mọi người biết cái form thì mọi người sẽ biết rằng tại sao mà ông ấy luôn luôn nhắc mọi người là s plus s doesn't, đúng không ạ? Đó, và chúng ta không cần có học nhiều, chúng ta chỉ cần nhớ đúng cái đó thôi, và khi chúng ta nói thì chúng ta fix cái mistake của chúng ta. Fix mistake lúc nào trong đầu của chúng ta cũng biết rằng khi chúng ta nói đến ngôi thứ ba số ít thì chúng ta phải thêm s vào, nếu không người ta sẽ cười mình. Cái đó nó rất là đơn giản thôi. Hồi xưa thì cô Hạnh cũng quên lung tung, và hiện tại bây giờ cũng thế, tất cả mọi người đều hay quên nhá. Đó, đâm ra là cái này nó cũng hay liên quan đến cái ED nữa, cho thì quá khứ nữa, nhưng mà thôi hôm nay chúng ta cứ nói về thì hiện tại thôi ạ. Và hôm nay thì ông thầy á, ông ấy nói về 4 cái cách dùng mà phổ biến nhất ạ, phổ biến nhất mọi người, chứ không phải là hết ạ, phổ biến nhất của present simple tense để chúng ta dùng một cách correct ở trong đời sống hàng ngày, chứ không phải là đi cãi nhau với mấy cái bạn mà chuyên về ngữ pháp ạ, học chuyên Anh ở Việt Nam ạ, chuyên về ngữ pháp ạ, không có đi cãi nhau với họ ạ, kệ họ thôi ạ, mình cứ dùng sao cho correct là được, đúng không ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục nhá. Bây giờ cũng hơi bị muộn ạ. Hơi bị muộn một chút, vậy thì chúng ta sẽ dừng lại ở đây, và hôm sau thì chúng ta sẽ học cái continuous, nhưng mà còn 10 phút cuối thì chúng ta sẽ practice nhá, practice. Ok ạ. Và bây giờ thì chúng ta sẽ hỏi nhau ạ. Bây giờ cô với lại một bạn nào đó làm mẫu trước ạ, sau đấy các bạn sẽ hỏi ha. Ok, cô với anh Randy làm mẫu đâu ạ? Anh Randy làm mẫu cho em này. Anh Randy nha. Rồi chúng ta sẽ thực hành cái thì này. Hello, Miss Randy. I'm missing. Yeah. What does your wife do? Oh, she works in a electronics company. Yes, she works in. Do you hear that from Mr. Randy? Do you hear that?
Yeah, thank you, Mr. Reddy. Yeah, maybe you are good student here about present simple tense. Okay. No, I have a question No. for you. Yeah, question from me. Okay, yes. so let's say when I say that my wife works in a company, right? Then what if I say she doesn't? Then if I say she doesn't, then do I have to add the s after the word work? No, because you put es in the do. You put es there in the helping verb is enough, and after helping verb you use infinitive verb. Anh đã chia cái trợ động từ rồi ạ, cho nên là anh sẽ không có chia cái động từ chính ở đằng sau nữa, cho nên là she doesn't walk in. Okay, so that means when we use doesn't, then we don't have to, add yes, as, right. Yeah. Yes, to the verb. Okay. So now I'm clear. Thank you. Clear? You're clear? Yes. Yeah. Thank you. Yeah. Yes. Just focus on two things. She, he, it plus s, and doesn't plus infinitive verb. Infinitive verb. Okay. Nguyên thể ạ. Okay. Rồi chúng ta chỉ chia có một thứ thôi ạ. Chúng ta chia trợ động từ ạ. Nếu như mà chúng ta dùng trợ động từ nha. Còn nếu mà chúng ta không có trợ động từ, chúng ta sẽ chia động từ chính ạ. Đúng không ạ? Và chúng ta có hai cái trường hợp dùng trợ động từ, đó là câu hỏi và câu phủ định. Thế thôi ạ. Câu hỏi và câu phủ định là chúng ta sẽ dùng trợ động từ. Đó, cho nên là cái thì này nó chỉ phức tạp mỗi ở cái chỗ ngôi thứ ba số ít đó thôi. Được chưa ạ? Mọi người ơi, bây giờ mọi người sẽ thực hành giùm cô. Xin mời bạn Khôi và và anh Cường ạ. Bạn Khôi và anh Cường hỏi một câu nào đó về third person nhá, để chúng ta thực hành luôn. Anh Cường có ở đây không ạ? Dạ. What does your wife do? Ok, bạn Khôi hỏi nha. Anh Cường trả lời. What does your wife do? Yeah. My wife sleeps. Bạn ấy hỏi nghề nghiệp ạ. What does your wife do là hỏi về nghề nghiệp, chứ không có hỏi là cô ấy đang làm gì. Nếu cô ấy đang làm gì thì là sẽ là present continuous nhá, mình chưa học. She is. She is. Housewife, right? Yeah, I know your wife is a housewife. Người nội trợ. She is housewife. She is housewife. Rồi bạn Khôi ơi, cái câu hỏi của bạn á, đó là bạn làm nghề gì thì người ta có thể nói là she nhá. Bây giờ em muốn hỏi là để người ta dùng một cái động từ thường á, thì em sẽ phải hỏi câu khác. What do you do in your free time? What do you do là nó hỏi bạn ấy là không có ngôi thứ ba số ít rồi. Bây giờ cô đang muốn Khôi thực hành với ngôi thứ ba số ít. Hỏi người khác trong nhà của anh ấy. Okay. What does your wife do in her free time? Khôi ơi, từ từ nhá, mọi người nghe này. Khôi muốn hỏi là cô ấy muốn làm gì vào thời gian rảnh rỗi, thì em sẽ phải hỏi câu này. What does she like to do? Hoặc là what does she like doing in her free time? Đó, sở thích á, hỏi về sở thích. Em hỏi lại đi. What does she like doing? What does her wife like to do? She likes doing. What does she like doing? What does she like doing in her free time? She likes. Vâng, đúng rồi, thêm s vào từ like. She likes. Read newspaper. Cooking, right? Cô ấy thích nấu ăn. She likes cooking. She likes cooking. Vâng ạ, và sau like, và các bạn nhớ này, sau like verb của nó phải là verb ing mọi người nha. Like verb ing, love verb ing ạ. Tất cả các cái động từ chỉ về cảm xúc thì chúng ta sẽ dùng verb ing ngay đằng sau ạ. Bạn Khôi nhớ nha. Ok, rồi. Rất tốt ạ.
Vâng, mọi người ở đây thì mọi người thấy rằng chúng ta sẽ phải dùng likes. She likes. Được chưa? Rồi ạ, và cảm ơn bạn Khôi và anh Cường ạ. Mời chị Tâm và bạn Linh Anh ạ. Mời chị Tâm và chị Ngọc My ạ. I miss them. I miss me. Yes. Bây giờ dùng cái gì phủ định đấy ạ? Dùng cái gì phủ định với câu hỏi đấy ạ? Yes. Your third person nhá. Ngôi thứ ba số ít ạ. Does your sister? Yeah. Does your sister sings well? Yes, she does. Rất là tỉnh táo đúng không? Yes, she does. Yes. And where does your parents come from? Cái đấy là come from thì lại where, đúng rồi, where does. Yeah, where does parents? Where does your parents come from? Where are? Đúng rồi. Đúng rồi, chính xác. Where are? No, I think the Present same. simple. The same meaning. Present simple. Yes, present simple. Where are you from and where does your parents come from? Come, chị ấy dùng từ come ạ. Chị dùng từ come, đúng rồi ạ, phải dùng does. Chờ động từ cho từ come ạ. Ở đây chúng ta sẽ có hai cách nói về come from, đúng không? Where are you from? Where are you from? Nhưng mà where do you come from? Bởi vì từ come á là động từ thường, cho nên chúng ta sẽ dùng trợ động từ cho động từ come, đúng không ạ? Where does your parents? Nhưng mà your parents thì lại không dùng da, chị My ơi, bởi vì parents là số nhiều, chúng ta sẽ hỏi là where do. Chị sẽ hỏi về father thôi. Where does your father come from? Yeah, where does your father come from? He. Nào, chị Tâm trả lời đi ạ. He gì ạ? My father comes from Hong Kong. Ok, nào, chị Tâm ơi, chúng ta sẽ nói là comes, bởi vì âm m là voice. Comes. He comes Hong Kong. Come from Hong Kong. No. Really? Chị Linh Anh, chị Ngọc My hỏi là thế ông ấy không phải là đến từ Việt Nam à? Nào, bây giờ mình hỏi cái câu đó đấy ạ. Câu đó có động từ thường và trợ động từ đấy ạ. Doesn't your father? Okay, doesn't he come from Vietnam? Yeah, that's right. Yes, doesn't he does. Yes, he does. Đúng rồi ạ. Mọi người ơi, he is the cứ yes là phải he does, mà cứ đâu là he doesn't, còn không cần biết ý nghĩa là gì. Yes, he does tức là chị đồng ý với cái ý kiến của chị Ngọc My nhé. Cái này nó hơi phức tạp chút này. Tại vì đây đang có cái trường hợp này mà cô ấy cũng mới biết, Tức là chị Linh Anh, chị Ngọc My hỏi chị Tâm là thế chẳng lẽ bố của cậu không phải là đến từ Việt Nam mà, thì chị sẽ dùng doesn't father, đúng không ạ? Doesn't father come from Vietnam? Đây là câu hỏi yes or no. Thì chị Tâm nói, chị Tâm đồng ý với ý kiến của chị My thì sẽ đã là yes he does, chứ không phải là yes he doesn't. No, không bao giờ ha. Nếu mà chị Tâm mà đồng ý với ý kiến của chị Linh Anh, dù chị đang dùng doesn't để hỏi, thì chị Tâm cũng nói là yes he does. Đúng rồi, ông ấy không có đến từ Việt Nam, ông đến từ Hồng Kông mà, đúng không? Đó, nếu không thì chị Tâm có thể phủ nhận cái ý kiến đó là no, he doesn't. He come from Vietnam. Đó, vậy thôi. Lại. Cái này nó hơi khó, nó không phải là phủ định của phủ định đâu ạ. Nó không phải như tiếng Việt mình nha. Yes là phải he does, mà no là phải he doesn't. Không bao giờ có cái cách khác. Ok, còn bạn hiểu gì thì hiểu. Ok. Phức tạp không ạ? Rồi. Rất phức tạp luôn, nhưng mà là không. Nói thì nói thế thôi, khá là phức tạp nếu mà chúng ta nói về chuyện ngữ pháp. Tuy nhiên là chúng ta không có cần phải phức tạp hóa vấn đề lên ạ. Ngày hôm nay mọi người nhớ dùng cô Hạnh là 4 cách sử dụng của thì hiện tại đơn. Là cách thứ nhất là permanent state, đúng không? Trạng thái mãi mãi.
Cái thứ hai là routine. Cái thứ ba là habit. Và cái thứ tư là một cái story, một cái hot story. Đấy. Một cái sự kể chuyện rồi ạ. Đó, 4 cái điều đó nhá. Và mọi người sẽ focus vào doesn't cộng với verb nguyên thể. Và nếu mà she he thì cộng với verb thêm s vào. Chấm hết ạ. Không có gì ngoài cái này. Nhưng mà chúng ta quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải thực hành nó và correct nó và tự correct nó trong những cái spoken của chúng ta nhé mọi người nhé. Vâng. Ok, yeah. Mọi người thấy hôm nay bài học thú vị không ạ? Rất hay cô ạ. Thank you. Có một số cái mới. Dạ, tất nhiên rồi ạ. Sẽ có nhiều cái mới đó. Tại vì là mình sẽ học từ những cái teacher bản xứ thì họ sẽ dạy khác với mình đó. Dạy rất là khác luôn. Mọi người sẽ thấy là như vậy. Và cô Hạnh hy vọng rằng sau những cái khóa học của cô Hạnh thì các bạn sẽ dùng tiếng Anh để các bạn học ngữ pháp ạ. Các bạn dùng tiếng Anh để các học mọi thứ ạ. Chứ đừng có dùng tiếng Việt để học nha. Đúng không ạ? Và sử dụng từ điển là gọi là monolingual. Từ điển của bản xứ. Vâng ạ. Từ điển một ngôn ngữ, từ điển Anh thôi. Chứ không có từ điển Việt Anh nha. Rồi ạ. Bye bye và see you. Bye. Bye. See Bye bye, see you. you. Yeah, bye bye. See you, Mr. Rainey. See you. Bye bye, Randy. See you.